Trên livestream các bác hay hỏi nhiều là bên anh bán iPad à? Chính bên iPad rồi à anh? Không có những dòng iPhone nào mà thì trong ngày hôm nay mình trả lời cho các bác là bên em có những dòng mã iPhone đấy, cũng có bán. Đây, một số dòng mã iPhone cơ bản bên em đang có, hiện có các bác nhé. Đấy. Đối với iPhone ấy thì bên em chuyên về mã cỏ, những cái mã mà chuyên dùng cho mọi người dùng để là nghe mà gọi thôi. Nhưng mà ấy thì rất là nhiều, đây như ví dụ như hai mã này có thể thấy đây là 7G và SE20 nhá. Thì quả 7G ấy thì một số bác thích kiểu sự nhỏ gọn này đấy, thì cần những dòng như thế này để nghe gọi thì em chuyên hơn các bác nhá. Đấy, SE20 thì dành cho những bác nào mà nhỏ gọn nhưng mà cấu hình phải mạnh. Đối với SE thì nó gần bằng cái cấu hình của con này, bằng với con iPhone 11 rồi các bác nhá, quá là mạnh mẽ luôn. Đấy, bản SE20 này với cái 7G bên em có rất là nhiều zin kia, đẹp cực kỳ đẹp luôn. Tiếp theo lên cao một chút thì bác có thể thấy đây thì là về dòng 7 và 8 thôi nhá, 7 và 8 Plus đấy. Đây, 7 và 8 Plus các bác nhá. Hai dòng này ấy, thì đều là phiên bản 64 GB. Cùng phiên bản 64 GB, một số bác đây mua về gọi là làm việc chơi con này cũng rất là ok. 7G này khá nhiều người ưa chuộng này. Camera cực kỳ đẹp các bác nhá. 7G, 7 Plus và 8 Plus. Đấy, hai mã này. Mã cao hơn một chút thì mà có 7G và 8 Plus, và cao nhất thì theo bên em đang có hiện đây các bác có thể thấy là iPhone 14. Đây là một con iPhone 14 thường các bác nhá. Đấy, màu trắng cực kỳ đẹp luôn. Thế tiếp đó là iPhone 11. Đây, đây là 11 thường với màu đỏ các bác nhá. Và cực kỳ zin kia, và đẹp các bác nhá. Đấy, đường lên góc cạnh của nó này. Cực kỳ đẹp luôn. 11 thường và 14 thường các bác nhá. Đấy, 14 thường thiết kế cực kỳ đẹp luôn, cực kỳ thục nữ các bác nhé, mua về cực kỳ phù hợp cho các chị em. Đấy, cầm rất là siêu sang tay luôn, tay em hơi đen một tí nhưng cầm ngoài nhìn nó trắng trắng cực kỳ luôn đấy, cực kỳ đẹp các bác nhé. Đấy, 14 thường đấy anh nhá. Đến những mã bên em nó sẽ có 7G SD20, 7P và 8P, 11 thường và 14. Đấy, nhất là 14 các bác nhé, cực kỳ đẹp luôn.